Xin chào tất cả mọi người đã đến với channel của Jenny. Thì theo như tiêu đề thì các bạn đã biết hôm nay mình làm về chủ đề gì rồi. Hôm nay mình sẽ kể cho các bạn câu chuyện của chính bản thân mình, một người chơi mới vào 2B2T khoảng tầm 3 tháng trước. Thì trong vòng 3 tháng mình đã làm gì? Mình nghĩ các bạn cũng đã coi những cái video về 2B2T sinh tồn của mình rồi. Thì mình đi trên con đường cao tốc X cộng, con đường cao tốc X trừ, con đường cao tốc Z cộng vân vân. Thì sau khi đi hết mọi con đường như vậy và gặp được rất là nhiều những cái công trình, rất là nhiều những cái phế tích còn sót lại của những người chơi đi trước, thì vào ngày 18 tháng 10 năm 2020, có nghĩa là tầm 2 tháng trước, thì mình có dừng lại tại một công trình. Nếu các bạn đã coi video đó của mình thì video đó tên là Minecraft công trình cống thoát nước. Mình đã tới được công trình này tên tiếng Anh là The Drain. Và mình đã tới công trình này và mình cảm thấy choáng ngợp bởi cái sự hoành tráng của nó, bởi công sức mà Optopia và Willy Root bỏ ra để xây dựng nên cái căn cứ này. Và mình đã nảy ra một quyết định, đó là mình sẽ sửa lại công trình cống thoát nước. Mình chỉ bắt đầu một mình thôi, cùng với những cái hòm xúc cơ chứa gạch địa ngục mà mình lượm ở dọc đường. Mình đã bắt đầu sửa cái sàn của nó trước. Thì ngày 22 tháng 10 năm 2020, mình đã bắt tay vô sửa cái sàn của nó trước. Dần chỉ trong vòng 5 đến 6 ngày sau là cái sàn đã được hoàn thành. Sau khi mà cái sàn hoàn thành thì mình bắt tay vô xây dựng những cái cây màu đỏ, những cây kiểu cây phong màu đỏ ở giữa của cái căn cứ The Drain này. Mình tạm thời sẽ gọi nó là The Drain nhé, chứ nói là căn cứ cống thoát nước thì nghe nó kỳ quá. The Drain. Thì sau khi xây dựng cái cây ở giữa xong, mình bắt đầu cảm thấy hụt về nguyên liệu. Và mình có nhắn tin cho một ông ở trong 2B2T. Mình có quen sơ ổng thôi. Ổng tên là Lân Katsu. Khá may mắn là ông này đồng ý tới sửa. Bình thường khi mà mình nhắn cái ý tưởng này với bất cứ ai thì người đó còn bảo là: thằng này mày bị điên à, mày ngáo, mày sửa làm gì, nó sẽ không bao giờ sửa được. Cái căn cứ này chết rồi, cái căn cứ này sẽ không bao giờ có thể sửa chữa lại được. May mắn sau đó thì Lân Katsu đã tới. Lân Katsu đã cùng với mình sửa chữa lại The Drain này. Ban đầu thì chỉ có mình và Katsu thôi. Katsu thì xây cái công trình của Willy Root, còn mình thì xây công trình của Optopia. Lúc này thì có một cách để nhân đôi đồ đang được sử dụng, nhưng mà bọn mình lại không biết cách làm thế nào cả. Thì Lân Katsu có nhắn một người bạn của anh ta tới, đó là Noted Painter. Ông này tới và mang rất là nhiều những nguyên liệu tới cho mình để xây. Ổng còn chỉ cho Katsu và mình cách để nhân đôi đồ bằng con lừa. Rất là may mắn, nhờ có cái đó mà bọn mình có thể hoàn thành được cái căn cứ này gần như nguyên vẹn luôn á, rất là nhanh chóng. Và bẵng đi một khoảng thời gian khi mà mình đã xây được hầu hết những cái công trình ở xung quanh khu vực chính của The Drain rồi, những người chơi khác bắt đầu tới. Khởi đầu đó là Claro Pendio. Ông này là một người chơi mới ở trong 2B2T thôi, và ổng chỉ muốn tới đây để ổng coi cái căn cứ The Drain vào năm 2016 còn lại cái gì. Và ông rất là bất ngờ khi mà thấy bọn mình ở đây và xây dựng lại cái căn cứ này, và ông muốn tham gia. Và tất nhiên bọn mình cũng rất chào đón và hoan nghênh ông Claro Pendio này xây chung cùng bọn mình. Và ông xây một cái nhà người ta gọi là nhà greenhouse. Đấy, thì tiếng Việt người ta gọi đó là nhà kính. Ở bên trong trồng rất là nhiều cây và ông xây khá là đẹp. Và đây cũng là công trình duy nhất của ông Claro Pendio ở trong cái căn cứ của bọn mình luôn. Một ngày sau đó, bọn mình chợt phát hiện ra cái lỗi nhân bản đồ đã bị admin sửa lại và bọn mình không thể nào đúc được nữa. Nguồn nguyên liệu lúc đó lại vô cùng cạn kiệt. Thì bọn mình và Katsu có bàn bạc một ý tưởng, đó là kêu gọi sự giúp đỡ từ những người ngoài. Đây là một ý tưởng được coi là một con dao hai lưỡi đối với bọn mình vào lúc đó. Một là người ta sẽ tới để giúp, hai là người ta có thể tới để phá. Chỉ có hai cái đó thôi. Vào ngày 20 tháng 11 năm 2020, mình và Katsu đã cùng nhau đứng ở tại ngọn hải đăng, nơi mà bọn mình có thể nhìn thấy được hầu hết cái căn cứ của bọn mình xây trong vòng 1 tháng qua. Và bọn mình bắt đầu nhắn tin cho Bachi là lãnh đạo của đội Infinity Incursion. Và bọn mình bắt đầu chờ đợi. Có vẻ như là bọn mình không ngờ đến được điều này. Bachi rất thích thú với lại cái công trình mà bọn mình xây lại, nhưng mà anh ta quá bận nên anh ta cũng không thể nào tới và mang được nguyên liệu cho bọn mình cả. Nên là ý tưởng này bị phá sản và bọn mình không còn bất cứ một nguyên liệu nào nữa. Một vài ngày sau đó, mình và Lân Katsu sử dụng những cái xúc cơ nguyên liệu cuối cùng để bọn mình xây bể cá. Và bọn mình nghĩ đây sẽ là cái công trình cuối cùng của bọn mình ở trong cái căn cứ này. Nhưng mà điều kỳ diệu đã xuất hiện. Vào ngày 27 tháng 11 2020, một người chơi tên là Dick and Builder, hay còn được biết tới với cái tên là Dick MC ở trên YouTube, trong cuộc hành trình khám phá những cái phế tích cũ của anh ta đã dừng chân tại The Drain. Tại đây, anh ta vô cùng bất ngờ là cái căn cứ này đang được xây dựng lại. Và còn hơn thế nữa
anh ta quen rất là nhiều người gạo cội ở trong server 2B2T. Trong đó có cả Willy Root và Octopia, và Dick MC đã nhắn tin với Turbine, và hai người họ đã kết nối bọn mình với lại Willy Root và Octopia, hai người chủ chốt xây dựng nên The Drain vào năm 2016. Hai người họ cảm thấy rất thích thú về cái công trình của hai bọn mình, và bọn mình cảm thấy vô cùng tự hào khi mà thấy được hai người xây đầu tiên của The Drain thích thú với lại công trình của bọn mình. Và cũng cùng ngày hôm đó, một người khác đã tới. Người này tên là Laser, là một trong những người tạo ra bản hack Impact mà các anh em đang xài đấy. Anh đã tới đây xây một thứ gì đó khá là kỳ lạ và thêm cái số 69 ở phía trên. Ban đầu thì mình không hiểu anh ta tới đây xây cái này chỉ để chôn mình, để đùa cợt với lại cái căn cứ này hay là gì. Nhưng mà thật sự không phải mọi người ạ. Thêm một điều bất ngờ nữa đã tới. Lezu là một trong những thành viên của hội Spawn Mansion mà mình đã đề cập tới ở trong video logo lớn nhất của 2B2T. Và hội Spawn Mansion có một truyền thống là mỗi tuần họ sẽ chọn ra một địa điểm để họ gặp mặt ở bất cứ đâu ở trong server 2B2T. Và thật là may mắn cho tất cả bọn mình, căn cứ The Drain của bọn mình xây dựng lại được chọn làm địa điểm cho cuộc gặp mặt tiếp theo của Spawn Mansion. Vào ngày 28 tháng 11, khi mà mình và Lenkatsu biết được rằng là hội Spawn Mansion sẽ tới vào buổi tối ngày hôm đó, thì hai đứa bọn mình bắt đầu xây dựng cái chỗ họp mặt dành cho Spawn Mansion. Thì bao gồm một cái công trình bằng thạch anh và có ghế ngồi khá là đơn giản. Thì chỉ trong tối hôm đó, rất là nhiều người của hội Spawn Mansion tới. Những người có thể chơi trong server 2B2T từ 5 năm trước, 6 năm trước, thậm chí cả 8 năm trước. Và mình còn được một người chơi từ 8 năm trước viết cho mình một quyển sách, sử dụng Google Dịch để có thể viết bằng tiếng Việt ra cho mình đọc hiểu. Vô cùng ấn tượng. Hội Spawn Mansion ở lại căn cứ của bọn mình thêm một vài ngày sau đó. Và thậm chí một người chơi nổi tiếng mang tên là Negative Entropy đã xây dựng một cái tòa tháp của anh ta ở ngay phía bên ngoài một cái đảo của The Drain. Đây cũng là một trong những tòa tháp ấn tượng nhất ở trong căn cứ mà mình thấy được. Trước khi hội Spawn Mansion rời đi, họ còn đề nghị cho bọn mình nếu mà có cần bất cứ nguyên liệu gì thì hãy gửi tin nhắn cho họ. Họ sẽ gửi tới đây ngay. Mình rất cảm kích những cái thứ đó, và mình thực sự là chưa bao giờ mình dám xin cả. Cho dù là mình có thiếu, mình cũng không dám xin bọn họ, bởi vì chỉ với sự hiện diện của họ ở trong căn cứ của mình thì đó cũng là một điều vô cùng khích lệ và động viên bọn mình rồi. Sau đó thì bọn mình bắt đầu sửa chữa lại cái khu vực trung tâm của The Drain. Bọn mình phải gỡ đi cái lều bao bọc khu vực hội nghị và cái thứ màu đen đen, thêm cái số 69 ở phía trên. Và mình giữ lại cái chỗ ngồi mà mình đã xây trước đó, và xây thêm những cái tượng của những người trong hội Spawn Mansion ở phía trên, nhìn cho nó đẹp. Và trong Spawn Mansion còn có một người nữa. Đó là một trong những người đã phá hủy căn cứ The Drain vào năm 2016. Người này tên là Nordric. Anh ta đã tới đây sau 4 năm. Anh ta đã quay trở lại đây. Mình không biết cảm giác anh ta lúc này như thế nào, nhưng mà thực sự nếu mà mình là anh ta thì cảm giác kiểu vô cùng hoài niệm khi mà trở về đúng chính cái căn cứ mà năm xưa mình đã từng phá. Và sau đó có rất là nhiều những người chơi khác tới để xây dựng cùng với bọn mình. Dần dần lượng công nhân xây dựng ở đây lên tới 10 người và gần 20 người tổng cộng. Mô hình căn cứ của bọn mình càng ngày càng được mở rộng ra và gần như có thể trở thành một thứ gọi là mega base. Vào ngày 15 tháng 12 năm 2020, Kingoros đã tới với căn cứ của bọn mình. Thì chỉ 3 ngày sau đó, Kingoros cũng xây dựng một căn nhà nho nhỏ của anh ta ở bên cạnh ngọn hải đăng. Thực sự có rất là nhiều những công trình của nhiều người chơi khác nhau ở trong căn cứ The Drain của bọn mình, và mình không thể nào kể hết được. Nhưng mà cái công trình mình thích nhất và cũng là tiếc nhất đó là cái công trình hệ thống cống ngầm và ngôi làng cống ngầm. Công trình này được bắt đầu thực hiện bởi Universus và là một công trình khi mà bật shader lên thì nhìn rất là đẹp. Nhưng mà rất tiếc là trước khi công trình này được thực hiện xong thì vào ngày 18 tháng 12 năm 2020, The Drain đã phải gặp định mệnh của nó. Căn cứ The Drain được sửa lại với tuổi thọ cũng không khá hơn là vào năm 2016 là bao nhiêu, cũng vỏn vẹn 2 tháng, dự án sửa chữa The Drain đã bị lộ.
và bọn mình bắt buộc phải tự tay phá hủy chính đứa con tinh thần của bọn mình. Một phần thì bọn mình cũng vui bởi vì bọn mình không cho ai có quyền thỏa mãn khi mà phá hủy đứa con của bọn mình cả. Nếu mà nó bị phá thì chắc chắn là phải chính tay bọn mình phá. Chinese saying okay. Chinese saying okay. Sorry, what? Yeah. Okay, yeah. So yes. Take all. Yes, agree? Yes. Yeah. Okay, hold on. Everybody start your footage. Everybody start your fucking high quality I've already footage. had. Yo, King Ross. Yeah. Come join with us. What's going on down there? Hey, wait. Yeah. What the fuck is this? King Ross, you gonna help me? Well, here we see the fall of the base, huh? Alright. Oh, I'm in a bitch actually. What's up, Blazik? How did King Heroes die? Just fucking Nice. died. Yeah. You guys, how I How is just he popped popping? your phone. Đây là dự án đầu tiên của mình, cũng là một dự án điên khùng nhất của mình. Từ khi vào server 2B2T, mình bắt đầu cái dự án này một mình. Và trong khi thực hiện dự án này, mình được gặp rất là nhiều người tài giỏi. Và mình cảm thấy may mắn khi mình kết bạn được rất là nhiều người. Và mình cảm thấy được cái tương lai của mình ở trong 2B2T có thể phát triển hơn nữa, cũng chính là nhờ cái dự án sửa chữa The Drain này. Không biết các bạn nghĩ sao? Thì căn cứ The Drain này được bạn mình Katsu đặt tên là The Autumn Drain, hay còn gọi là căn cứ cống thoát nước mùa thu, được bắt đầu khởi động vào ngày 22 tháng 10 năm 2020 và bị phá hủy vào ngày 18 tháng 12 năm 2020. Cảm ơn mọi người đã xem video. Đừng quên để lại cho mình một like, share video, nhấn vào nút đăng ký và nhấn vào cái chuông bên cạnh nút đăng ký nha. Hẹn gặp lại anh em vào những video sau.